Đây nhá, video này dành cho tất cả các ông bảo là MG không có ngôi sao an toàn ANCAP nào nhá. Làm gì có chuyện mà chiếc xe không đảm bảo an toàn mà lại được phép lưu hành tại Việt Nam. Các ông quá coi thường các bác nhà mình rồi đấy. Tất cả các xe ô tô mà muốn lưu hành ở Việt Nam ấy thì phải qua cái bước đăng kiểm nhá, chứ không phải là xe nào cũng được phép lưu hành ở ngoài đường đâu. Hơn nữa MG lại là một hãng được phân phối chính thức tại Việt Nam. Tất cả anh em đi mua xe thì phải lưu ý nhá, phải trang bị nhiều kiến thức vào nhá. Có đảm bảo an toàn hay không thì nhìn vào video này này.